Mời quý vị và các bạn thưởng thức bài thơ Chờ Noel, tác giả Nguyễn Khắc Tú, thể hiện nghệ sĩ ưu tú Ngọc Hà. Ngày Thiên Chúa Giáng sinh đang gần đến, tà áo của em thấp thoáng thánh đường, tiếng kinh cầu rào rạt những yêu thương. Hang đá Chúa sinh ra đêm gió trường, nghe vọng chiều nay tiếng chuông trầm lắng, em cầu xin bằng ánh mắt rạng ngời, em nguyện cầu một tình yêu trong Chúa. Để dìu em khi khôn khó trên đời, ta tin Thiên Chúa ở trong ta mãi mãi, ta tin người xin cất tiếng thánh ca, nuôi dưỡng tâm hồn và nuôi hy vọng, dù đau thương gian khổ cũng vượt qua. Ta nguyện cầu Đức Mẹ hỡi người ơi, ban an lành cho tất cả trên đời, cho chúng con bình an trong Thiên Chúa. Chúng con xin khấn nguyện dâng lên người. Những ánh sao hiền đêm nay chung vui, tất cả chờ trông Đức Chúa ra đời. Tiếng thánh ca buồn trong đêm khuya vắng, Bethlehem lạnh giá đón chờ tin vui.